The mind's eye ha. The sounds came out of the girl's mouth in a perfect melody, echoing through the wooded areas around her. Her hands went over her lips in surprise. Was that her voice? Tentatively, she opened her mouth, and tried again. Ha! It was louder now, and yes, she could feel her throat moving with it. The wind carried it loud and clear, and she could almost imagine the woods singing it back to her. Wait, no, the woods really were singing it back. She spun around, and heard her melodies repeated back in ever-increasing tones and voices. There seemed to be more with every passing moment, and the beauty in her tones only seemed to intensify with their repetitions. The source made itself clear in a few seconds, a flock of birds, soaring over the tree line. They glided around her, their cacophony of tweets blending into a harmony of melodies and notes. The girl couldn't help but smile. It's beautiful, as she was still singing along to the birds' chirps. The tree line broke once more. From it came the most magnificent herd of stags and deers, all responding to the calls of her voice. They moved to surround her, looking on expectantly at the source of all the voices. Outstretching her arm, a flock of birds flew down and perched on it, awaiting her command. It looks like our friends might be hungry, she began. Would you like to get us some food? The birds responded in melody, and they flew off without another chirp. Soon enough they had returned, carrying along baskets upon baskets of food and drink, both for the girl and the now various animals all surrounding her. She knelt now in the middle of a glade, surrounded by animals she knew well and some she had never even seen before. The moment was picturesque, as if she'd stepped into a postcard and posed with Mother Earth herself. The baskets and drinks were dropped at her feet. Sticking her hand in, she managed to pull out a small jar of sugar cubes, and the deer eagerly stepped forward. They ate it off her hand, one at a time, and as they passed she sang and patted their heads. Don't hoard, she told them. Make sure everyone has their share. And so they listened, and so they followed. At the end of it all, there were still somehow a few cubes left in the jar. Why not, she mused, popping one into her mouth. Yet, as the cube was supposed to hit her lips, as the sweetness was meant to fill her tongue, she felt nothing. The girl frowned. She grabbed another one, and nervously nibbled it. Nothing again. 2 cubes this time, both eaten whole. Still nothing. Growing frustrated, she popped open the bottle of wine and tilted it into her mouth. Why isn't there anything? The animals around her sensed the frustration, and they slowly began to back away, leaving a wide circle for the now crazed-looking girl. She went through each item in the basket, each one disappearing into nothing when they should have been thrown into her stomach. In seconds the baskets were empty, hunger and frustration making a mess of the once perfect glade. I have to try something else. The girl outstretched her arm. The birds, fearful now, stayed back. Anger building, she opened her mouth to call the flock to her. And nothing came out. She grabbed her mouth, tears welling up now in her eyes. Another try, another open mouth, another minute of silence in the glade. The gaze of the creatures, once friendly, now seemed to judge her every step. I can't stay here, I can't. Soon she was flying through the woods, looking for a way out of all this. The branches were smacking her face. The roots threatened to trip her over. And yet, her throat couldn't seem to get a yelp out. Or well, any noise at all. She kept running. The trees kept coming. It all seemed endless. Step by step, breath by breath, it went on and on. Until the invisible wall hit her. She collided headfirst, instantly bouncing back. Surprisingly, her legs folded outwards first, as her back leaned, her knees forming an almost 90-degree angle, and suddenly she was sitting down. She could feel the seat cushion under her. The back radiating warmth from her sitting for so long. Her legs had stopped their folding, and were now supported by cushions of their own. Most of all, she could feel the goggles again, weighing down her face with their size and weighing down her mood with the message they now showed. Your session is over. Please remove goggles and return to the counter. Thank you for using the mind's eye, letting you live the best you. Jackie sighed. She took off the goggles, revealing the room of pods around her. They all looked similar to hers, orange seats and white exteriors, where people could lose themselves in VR for a few hours, except for one big thing, there were no more people. She was the last one left again. Good one tonight, huh? The teen at the counter said. His name tag had Jason printed in all caps, but past that and his uniform, there was no arrow. Con mắt của tâm trí, ha.
Âm thanh thoát ra từ miệng của cô gái trong một giai điệu hoàn hảo, vang vọng khắp các khu vực nhiều cây cối xung quanh cô. Tay cô ấy lướt qua môi vì ngạc nhiên, đó có phải là giọng của cô ấy không? Chần chừ, cô ấy mở miệng, và thử lại. Ha, bây giờ nó to hơn, và vâng, cô có thể cảm thấy cổ họng mình đang di chuyển theo nó. Gió thổi rất to và rõ ràng, và cô gần như có thể tưởng tượng ra những cánh rừng đang hát lại bài hát đó cho cô. Chờ đã, không, rừng thực sự đã hát nó trở lại. Cô ấy quay xung quanh và nghe thấy những giai điệu của cô ấy được lặp lại với âm sắc và giọng nói ngày càng tăng. Mỗi khoảnh khắc trôi qua dường như có nhiều hơn, và vẻ đẹp trong tông màu của cô ấy dường như chỉ tăng cường khi chúng lặp đi lặp lại. Nguồn tin hiện rõ trong vài giây, một đàn chim bay vút qua hàng cây. Họ lướt xung quanh cô ấy, bản hòa ca của những dòng tweet của họ hòa quyện thành một bản hòa âm của những giai điệu và nốt nhạc. Cô gái không thể không mỉm cười. Nó thật đẹp, khi cô ấy vẫn đang hát theo tiếng chim hót thì hàng cây lại gãy thêm một lần nữa. Từ đó phát sinh ra một đàn cờ tuyệt vời nhất và tất cả đều đáp lại lời kêu gọi của giọng nói của cô ấy. Họ di chuyển đến vây quanh cô, trông chờ vào nguồn phát ra tất cả các giọng nói. Với cánh tay của cô ấy, một đàn chim bay xuống và đậu trên đó, chờ đợi sự chỉ huy của cô ấy. Có vẻ như bạn bè của chúng ta có thể đói, cô bắt đầu. Bạn có muốn lấy cho chúng tôi một ít đồ ăn không? Những con chim đáp lại theo giai điệu, và chúng bay đi mà không có một tiếng hót nào khác. Chẳng bao lâu họ đã trở lại, mang theo những giỏ đựng thức ăn và đồ uống, cho cả cô gái và những con vật hiện đang ở xung quanh cô. Bây giờ cô quỳ giữa một con sông, xung quanh là những con vật mà cô biết rõ và một số loài thậm chí cô chưa từng thấy trước đây. Khoảnh khắc đẹp như tranh vẽ, như thể cô ấy đang bước vào một tấm bưu thiếp và tự mình chụp ảnh với mẹ trái đất. Những chiếc giỏ và đồ uống bị rơi dưới chân cô. Thọc tay vào, cô lôi ra được một hũ đường nhỏ, con nai háo hức bước tới. Họ ăn đứt tay cô từng người một, và khi họ đi qua cô vừa hát vừa vỗ đầu họ. Đừng tích trữ, cô ấy nói với họ, hãy chắc chắn rằng mọi người đều có phần của họ, và họ lắng nghe, và họ làm theo. Cuối cùng, bằng cách nào đó vẫn còn lại một vài khối trong lọ. Tại sao không? Cô trầm ngâm, đút một viên vào miệng. Tuy nhiên, vì khối lập phương được cho là sẽ chạm vào môi cô, vì vị ngọt được dùng để lấp đầy lưỡi cô cảm thấy. Không, cô gái cau mày, cô chộp lấy một chiếc khác và lo lắng nhấm nháp nó. Không có gì nữa, 2 viên lần này, cả hai đều ăn cả. Vẫn không có gì, càng ngày càng bực bội cô mở nắp chai rượu và cho vào miệng. Tại sao không có gì? Những con vật xung quanh cô ấy cảm nhận được sự thất vọng, và chúng từ từ lùi lại, để lại một vòng tròn rộng cho cô gái lúc này đang trông rất điên cuồng. Cô xem từng món trong giỏ từng thứ biến mất vào hư vô khi đáng lẽ chúng phải được ném vào bụng cô. Trong vài giây các giỏ trống rỗng, cơn đói và sự thất vọng tạo nên một mớ hỗn độn của đường băng hoàn hảo một thời. Tôi phải thử một cái gì đó khác, cô gái dang rộng cánh tay. Những con chim, lúc này đang sợ hãi, đã ở lại. Nổi giận, cô mở miệng gọi bầy đến với mình, và không có gì xuất hiện. Cô chộp lấy miệng mình, nước mắt cô bây giờ đã trào ra. Một lần thử khác, một mở miệng khác, thêm một phút im lặng trong băng. Ánh mắt của những sinh vật từng thân thiện, giờ dường như đang đánh giá từng bước đi của cô. Tôi không thể ở lại đây. Tôi không thể, tôi không thể, tôi không thể. Ngay sau đó cô ấy đã bay qua khu rừng, tìm kiếm một lối thoát khỏi tất cả những điều này. Cành cây đập vào mặt cô, rễ cây đe dọa cô đè lên người. Tuy nhiên, cổ họng cô ấy dường như không thể phát ra tiếng kêu. Hoặc tốt, bất kỳ tiếng ồn nào ở tất cả. Cô ấy tiếp tục chạy, cây cối cứ thế lao tới. Tất cả dường như vô tận, từng bước từng hơi thở, nó cứ tiếp tục, cho đến khi bức tường vô hình va vào cô. Cô ấy va chạm trực diện, ngay lập tức bật trở lại. Đáng ngạc nhiên là chân của cô ấy gập ra ngoài trước khi lưng ngả về phía sau, đầu gối của cô ấy tạo thành một góc gần như 90 độ, và đột nhiên cô ấy ngồi xuống. Cô có thể cảm nhận được đệm ngồi dưới mình. Phía sau tỏa ra hơi ấm do cô ngồi lâu như vậy. Chân của cô đã không còn gấp nữa, và bây giờ được nâng đỡ bằng đệm của riêng chúng. Hơn hết cô ấy có thể cảm nhận được chiếc kính bảo hộ một lần nữa, đè nặng lên khuôn mặt của cô ấy với kích thước của chúng và đè nặng tâm trạng của cô ấy với thông điệp mà chúng hiện ra. Phần của bạn đã hết, vui lòng xóa mục tiêu và quay lại bộ đếm. Cảm ơn các bạn đã sử dụng mắt của tâm, để bạn sống tốt nhất bạn. Jackie thở dài, cô tháo kính bảo hộ, để lộ ra căn phòng đầy vỏ xung quanh mình. Tất cả đều giống cô ấy, ghế màu cam và ngoại thất màu trắng, nơi mọi người có thể đắm chìm trong VR trong vài giờ, ngoại trừ một điều quan trọng, không còn người nào nữa. Cô ấy lại là người cuối cùng còn lại. Tối nay hay nhỉ, thiếu niên tại quầy nói. Bảng tên của anh ấy có in chữ Jason ở tất cả các chữ hoa, nhưng trên đó và đồng phục của anh ấy, không có không khí O.